Xin chào các bạn, tôi tên là Nguyễn Tuấn Quỳnh. Tôi rất vui được tham gia vào sự kiện TEDx Dakao năm nay. Chủ đề là hãy sống có thể chủ động. Đó cũng là tên của một cuốn sách của tôi. Tôi nghĩ rằng là tất cả chúng ta thông thường đều có thói quen mong muốn chờ đợi một cái hoàn cảnh, một cái thời điểm mà chúng ta sẵn sàng, chúng ta có đủ điều kiện để bắt đầu một điều gì đó. Nhưng với kinh nghiệm của một người đã ở độ tuổi U60, trải qua khá nhiều thăng trầm, qua khá nhiều những cái trải nghiệm trong cuộc sống, nhiều môi trường làm việc, cũng như là có điều kiện làm việc với nhiều bạn trẻ, tôi hiểu rằng là chúng ta sẽ không bao giờ có một thời điểm hoàn hảo, và bắt đầu ngay bây giờ chính là thời điểm tốt nhất. Tôi tốt nghiệp đại học năm 94 và tôi đi làm. Thì khi mình bắt đầu đi làm thì tôi lại có một cái ước mơ, đó là được đi du lịch nước ngoài. Thời đó thì cái việc mà làm để có đủ tiền để mua vé tour đi nước ngoài là điều rất khó khăn. Tôi vẫn giữ cho mình cái giấc mơ đó. Một lần tôi thấy rằng là trong một cuộc thi do tổ chức Tàu Hòa Bình cộng với lại Báo Thanh niên tổ chức để tuyển chọn ra 2 thanh niên Việt Nam sẽ đại diện Việt Nam đi tham gia một chuyến hải trình 90 ngày đi qua 18 nước, và tôi dự thi. Vòng 1 thì có khoảng 10.000 người tham gia, và đó là vòng thi viết. Ở vòng 2 thì đó là một vòng thi mà ban tổ chức yêu cầu các thí sinh sẽ chia sẻ, trả lời các câu hỏi bằng tiếng Anh. Và tôi thì không phải là người giỏi tiếng Anh vào thời điểm đó. Với 40 người vào vòng 2 và tôi nhận ra rằng là có lẽ mình không phải là người xuất sắc nhất. Và vì tôi mong muốn mình có thể được giải cao nhất, cho nên tôi đã nghĩ ra tất cả các câu hỏi mà ban giám khảo có thể đặt ra. Và tôi đã chuẩn bị kỹ. Vào ngày thi, khi chứng kiến những người trước mình trình bày và chia sẻ rất là xuất sắc, thì tôi cảm thấy khá lo lắng. Nhưng may mắn thay, với phần chuẩn bị kỹ của tôi thì tôi đã vượt qua một cách xuất sắc cái phần vấn đáp của ban giám khảo, và cuối cùng tôi được giải nhất. Và kết quả đó giúp tôi đã có chuyến đi nước ngoài đầu tiên rời Việt Nam tại cảng Tiên Sa, Đà Nẵng. Tôi đã đi qua 18 nước trong 90 ngày, và đó là chuyến đi nước ngoài đầu tiên của tôi. Qua cuộc thi đó tôi nhận ra một điều: chúng ta rất dễ dàng có được những giấc mơ trong cuộc đời, nhưng để biến giấc mơ đó thành hiện thực thì chúng ta phải dám hành động. Và bên cạnh đó tôi vẫn nói với mình rằng là Quỳnh, bạn không phải là người thông minh, bạn cũng không phải là người giỏi giang, cho nên nếu như bạn muốn đạt được điều gì đó trong cuộc đời, bạn phải chuẩn bị kỹ hơn người khác. Và để đạt được điều gì đó, bạn phải hết sức chủ động, bởi vì cơ hội chỉ đến với những người dám hành động và dám nắm bắt nó. Tôi đi làm, và trong quá trình đi làm như vậy thì tôi luôn cố gắng hoàn thành công việc vượt hơn sự mong đợi, và dần dần tôi được đề bạt lên ở những vị trí cao hơn trong tổ chức. Năm tôi 28 tuổi thì tôi được đề bạt là phó trưởng phòng kinh doanh ga của Sài Gòn Petro. Tại thời điểm đó tôi là cán bộ lãnh đạo trẻ nhất trong công ty. Nhưng đó cũng là một thời điểm mà hoạt động kinh doanh ga của Sài Gòn Petro không tốt, khi mà sản lượng bị sụt giảm, vỏ bình ga bị khách hàng trả lại rất nhiều, và chúng tôi để chất đầy ở trạm chiết ga của chúng tôi. Tôi thật sự lo lắng khi được giao một trọng trách quá lớn. Tuy nhiên, tôi may mắn là có được sự ủng hộ của lãnh đạo, cũng như cái sự chia sẻ và hợp lực của các cộng sự của tôi. Tất nhiên, tại công ty thời điểm đó có rất là nhiều người không tin vào năng lực của tôi, và nghĩ rằng là sẽ rất khó để mà một cái bạn lãnh đạo trẻ như tôi có thể điều hành và vực dậy được hoạt động kinh doanh ga của công ty. Nhưng tôi rất may mắn, bởi vì tổng giám đốc đã tin tưởng và nói rằng là Quỳnh, em cứ mạnh dạn, sáng tạo và nghĩ ra được những cách làm mới, vì chỉ có thể cách làm mới đó mới mang lại sự thành công cho công ty. Với niềm tin là mình nỗ lực thì chắc chắn sẽ mang lại được kết quả tốt, tôi và các cộng sự đã nghĩ ra các cách làm mới, các hoạt động marketing tốt hơn, gắn bó chặt chẽ hơn với khách hàng, cũng như bám sát thị trường, và coi khách hàng là một trong những đối tác quan trọng và họ sẽ cùng phát triển với công ty. Nhờ vậy trong vòng 2 năm thì ga Sài Gòn Petro đã quay trở thành một công ty ga có thị phần lớn nhất tại Việt Nam, và kết quả kinh doanh rất tốt. Tôi cũng được bình chọn là một trong những nhân viên xuất sắc của công ty trong giai đoạn đó. Với cương vị làm lãnh đạo lần đầu tiên trong cuộc đời, tôi nhận ra rằng là nếu như bạn không dám nhận trách nhiệm, không dám dấn thân, thì chắc chắn là bạn sẽ không thể đạt được
thành tựu, cũng như bạn không thể học được những bài học rất quan trọng từ cuộc đời. Và đó cũng là kết quả của cái việc bạn dám bước ra khỏi vùng an toàn. Khi tôi đang là phó trưởng phòng kinh doanh ga của Sài Gòn Petro thì một ngày tôi nhận được một cuộc điện thoại của một quỹ đầu tư. Họ muốn gặp tôi. Đầu tiên thì tôi ngần ngừ, bởi vì tôi nghĩ rằng là mình cũng không có câu chuyện gì để trao đổi. Tuy nhiên sau đó thì tôi nhận lời. Thì quỹ đầu tư họ có một đề nghị với tôi rằng là nếu như anh có thể rời khỏi vị trí anh đang làm hiện nay về điều hành một công ty kinh doanh ga mà do quỹ đầu tư vào, thì họ có thể offer cho tôi một số điều kiện tương đối là thuận lợi. Đó là anh sẽ được mua 20% cổ phần của công ty với một giá rất tốt. Điều thứ hai là anh sẽ chịu trách nhiệm điều hành toàn bộ hoạt động kinh doanh ga bán lẻ của doanh nghiệp đó. Và một điều làm tôi cân nhắc đó là cái việc mà tôi được mua với cái giá rất rẻ so với giá của quỹ đầu tư đã mua. Điều đó tạo cho tôi một cái hy vọng là nếu như tôi điều hành tốt thì trong tương lai cái giá trị cổ phần của tôi nó sẽ cao hơn, và nhờ vậy thì tôi có thể kiếm được một số tiền lớn. Thật sự việc kiếm tiền nó cũng là một cái thách thức đối với tôi lúc thời điểm đó. Tuy nhiên tôi rất lo lắng và cân nhắc, bởi vì tại thời điểm đó ở Sài Gòn Petro thì tôi đang là một lãnh đạo trẻ, có nhiều triển vọng. Tôi là đảng viên trẻ, là bí thư đoàn của công ty và được quy hoạch làm lãnh đạo công ty. Việc bước ra khỏi môi trường mà tôi đã gắn bó hơn 11 năm để bắt đầu một hành trình mới, nó cũng là một cái thách thức, nhưng nó có khá là nhiều cái điểm thú vị, cũng như nó cũng là một cái cơ hội để tôi có thể thể hiện năng lực của mình và qua đó có thể kiếm tiền. Tôi quyết định rời Sài Gòn Petro và về điều hành cái doanh nghiệp ga tư nhân và bắt đầu mọi thứ bằng con số 0. Rất may với sự đồng hành của các bạn cộng sự và đặc biệt là sự ủng hộ của các tổng đại lý ga tại phía Nam, bởi vì họ cũng đã biết tôi trong thời gian tôi điều hành ga Sài Gòn Petro. Sau 2 năm thì công ty ga đó trở thành một công ty đứng top thứ 5 trên thị trường, và các cổ đông, trong đó có tôi, đã bán lại cổ phần của mình, và tôi đã có được số tiền 1 triệu đô đầu tiên nhờ cái việc là bán cổ phần của mình cho một quỹ đầu tư. Qua cái việc kiếm tiền đó thì tôi nhận ra là gì? Thật ra 1 triệu đô ngày hôm nay thật ra nó cũng không phải là số tiền lớn. Nhưng tại thời điểm đó thì với tôi nghĩ rằng là nếu như mình đã dám dấn thân bước ra khỏi vùng an toàn, mình dám nỗ lực làm việc, thì chắc chắn là mình sẽ nhận lại được một kết quả rất thỏa đáng. Và nếu như ngày hôm nay đối với các bạn trẻ, có thể cái việc mà cơ hội để mua cổ phần, cổ phiếu để đầu tư như trước đây không còn nhiều nữa, nhưng tôi tin mọi người nếu như luôn trở thành một cái người giỏi nhất trong lĩnh vực chuyên môn của mình thì các bạn hoàn toàn có cơ hội để làm giàu, có cơ hội để phát triển bản thân. Tôi luôn tâm niệm rằng là gì? Nếu đã làm điều gì, hãy cố gắng phấn đấu trở thành người giỏi nhất trong lĩnh vực của mình. Giống như cái cơ hội ngày xưa khi tôi được quỹ đầu tư mời về công ty ga, bởi vì quỹ đầu tư họ đã đánh giá rằng là anh Quỳnh là một trong những người kinh doanh ga giỏi nhất tại thị trường tại thời điểm đó. Và với quỹ đầu tư thì họ luôn tâm niệm là họ sẽ chọn những người giỏi nhất để giúp cho các doanh nghiệp mà họ đầu tư vào phát triển. Trải qua một thời gian vừa phát triển sự nghiệp bản thân, vừa tích lũy mặt tài chính, thì tôi nhìn lại một quãng đời mình đã đi qua và tôi nhận ra là gì? Hóa ra cuộc đời mình được dẫn dắt bởi những giấc mơ. Ngày xưa thì tôi đã từng mơ là mình sẽ trở thành một doanh nhân được tham gia điều hành các công ty niêm yết trên sàn giao dịch chứng khoán. Bởi vì với tôi, với tư cách là một cái người làm kinh doanh cũng như là một cái người tốt nghiệp từ trường đại học kinh tế, thì tôi luôn nghĩ rằng là một trong những cột mốc để khẳng định những sự thành công trong nghề nghiệp của mình đó là được tham gia điều hành các doanh nghiệp niêm yết, là những doanh nghiệp lớn phát triển. Tôi bắt đầu từ một doanh nghiệp nhà nước, nhưng với giấc mơ đó có lẽ nó đã dẫn dắt tôi đến một thời điểm tôi trở thành chủ tịch hội đồng quản trị, phó chủ tịch hội đồng quản trị và thành viên hội đồng quản trị của 3 công ty niêm yết cùng một thời điểm. Và giấc mơ ngày xưa thành hiện thực. Tôi có giấc mơ thứ hai, đó là trở thành một tác giả viết sách. Thật ra cái giấc mơ đó ấp ủ từ bé, và với cái công việc mình làm, rồi sau đó làm trong lĩnh vực xuất bản, và tới ngày hôm nay thì tôi đã là tác giả của 4 cuốn sách. Trong đó có một cuốn sách đã phát hành
xuất bản hơn 25.000 bản với chủ đề đó là sống có thể chủ động. Vậy tôi tin chính giấc mơ đó nó đã giúp cho tôi nỗ lực và đạt được những thành tựu nho nhỏ trong cuộc đời. Và tôi tin nếu như bạn lắng nghe các giấc mơ của mình và nỗ lực để thực hiện nó thì chắc chắn là bạn sẽ đạt được nó. Cuối cùng, thật ra mà nói thì cuộc đời tôi nó cũng không suôn sẻ và nó không phải lúc nào cũng gặt hái được những thành công. Tôi cũng có khá nhiều những va vấp và thất bại trong cuộc đời. Đầu tiên có lẽ đó là việc tôi đã phá sản 2 công ty mà tôi mất rất là nhiều tiền cho cái việc mà mình đã điều hành thất bại. Tôi đã từng đầu tư vào vàng tài khoản và từng thua lỗ tới cái mức mà tôi nghĩ rằng là mình phải bán nhà để trả nợ. Với tất cả những cái trải nghiệm không vui đó thì thật lòng mà nói tôi không đổ thừa cho hoàn cảnh. Tôi cũng không có trách móc những người cộng sự xung quanh mình. Và tôi chỉ tự nói với bản thân mình là đó là những va vấp, đó là những cái lỗi lầm mà mình cần phải đứng dậy và vượt qua. Đồng thời mình không tự quá trách móc bản thân mình, nhưng mình phải rút ra được cho mình những bài học. Và điều tốt nhất đó là tôi không bao giờ lặp lại những cái sai lầm trước đó. Tôi nghĩ việc sống có thể chủ động không hẳn là bạn sẽ toàn quyền quyết định tất cả mọi việc có liên quan, nhưng chắc chắn bạn phải chịu trách nhiệm về những quyết định của mình. Và quan trọng hơn, bạn học hỏi từ những thất bại và dám vượt qua nó. Và đó cũng là cái điều mà tôi nghĩ rằng là cái thái độ sống có thể chủ động đã mang lại cho bản thân tôi, cũng như đã giúp tôi học hỏi từ những sai lầm và thất bại của bản thân mình. Cuối cùng, tôi nghĩ rằng là chúng ta sẽ luôn phải trả lời câu hỏi: mục tiêu cuộc đời này là gì? Bạn muốn trở thành ai? Và điều quan trọng hơn, bạn để lại điều gì cho cuộc đời? Tôi nhận ra rằng là nếu như tôi chết đi với một gia tài kết xù, hay tôi chết đi với một gia tài chỉ còn vài đồng xu trong túi, thì có lẽ nó cũng không khác gì nhau cả. Đó là những giá trị mà mình để lại trong cuộc đời. Đó là những yêu thương, những đóng góp, những cái sự chia sẻ với mọi người. Và từ đó tôi nhận ra là gì? Bên cạnh cái việc có thể làm giàu cho bản thân thì hãy phấn đấu trở thành người có giá trị. Vì vậy, sống có thể chủ động là việc bạn có thể chọn lựa cho mình những cái giá trị sống mà bạn theo đuổi nó để giúp cho cái cuộc đời này tốt đẹp hơn và bình an hơn. Để kết thúc cái phần trình bày của mình, tôi muốn chia sẻ một triết lý sống mà tôi tâm niệm đến nay. Đó là hãy sống ở thể chủ động, ở cách khách quan, ở thì hiện tại, ở ngôi thứ nhất và sử dụng động từ yêu thương. Xin cảm ơn Text Dacao đã tạo điều kiện cho tôi tham gia trong cái sự kiện lần này. Tôi xin chúc tất cả các bạn là sẽ có một cái kỳ tham gia Text thật có giá trị, cũng như rút cho mình nhiều bài học quý giá, và luôn tâm niệm sống có thể chủ động. Xin cảm ơn.